các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel. Hello, welcome back to Simpson Sài Gòn Channel. Ok bạn, thì ở cuối tuần vừa rồi mình cũng đã đăng một cái status trên cái tab cộng đồng của mình rằng về cái chủ đề là question and answer, là các bạn có câu hỏi nào dành cho mình thì mình sẽ tổng hợp lại và mình sẽ trả lời trong video ngày hôm nay. Vâng, thì có tất cả là 16 câu hỏi dành cho mình. Thì vừa có tiếng Anh, vừa có tiếng Đức và tiếng Việt. Thì riêng những câu hỏi nào mà bằng tiếng Đức và tiếng Anh thì mình sẽ trả lời bằng tiếng Anh ha. Okay, for the foreign fan, please turn on the subtitles, including English and German. Thank you. Vâng, và câu hỏi đầu tiên đến từ một anh bạn người Đức tên là Paul Mayer. Ich möchte fragen, was Ihr Job ist? It means I want to ask what your job is. Yeah, okay, Paul. Actually, my job is a salesman in Saigon. Yeah, that's it. Yeah, thank you very much. Thì cái câu hỏi số 2 là đến từ một bạn Việt Nam mình, là bạn Nguyễn Hải Dương Lê. Thì bạn đó hỏi mình là bạn cho mình hỏi chế hòa khí zin và tàu thì cái nào ngon hơn? Thì mình xin trả lời câu hỏi của bạn Nguyễn Hải Dương Lê ha. Là theo như cái trải nghiệm của mình á, thì nếu chúng ta biết cách canh chỉnh xăng gió cho nó hợp lý thì cả hai bộ chế hòa khí thì cái nào cũng sẽ ngon hết á. Còn so về chất lượng á, thì tất nhiên là bộ chế hòa khí của BVF, tức là chế hòa khí zin á, thì cái chất lượng nó sẽ tốt hơn so với lại bộ chế hòa khí của tàu nè. Thì anh xem nè, trên tay mình đây là bộ chế hòa khí Đài Loan đó, còn trên xe của mình là bộ chế hòa khí BVF Đức. Thì là cái chất lượng, tất nhiên chất lượng của Đài Loan thì sẽ không có bằng rồi. Thì cái trải nghiệm thực tế của mình đó là khi mà đang chạy trên đường nó nóng lên á, cái cháy ga ở bên trong á, nó nở ra, nó kẹt luôn, mình kéo ga không được luôn đó, rất là nguy hiểm. Đó là cái trải nghiệm của mình thôi, mình chia sẻ đến các bạn. Rồi, cảm ơn bạn Nguyễn Hải Dương Lê ha. Rồi, câu hỏi số 3, câu hỏi tiếp theo là của bạn Ân Hồng ha. Sao bạn không review xe Simpson? Thì mình cũng xin trả lời bạn Ân Hồng cũng như là đến tất cả các bạn luôn, là hiện tại mình chưa có thực hiện cái video review về xe Simpson. Thứ nhất là do xe Simpson của mình là nó chưa có hoàn thiện. Thì muốn review về một chiếc xe thì là nó phải hoàn thiện này nọ hết thì chúng ta mới có thể review được, như vậy thì nó mới có tâm. Với lại cái thứ hai nữa là phải có kiến thức về cái dòng xe đó. Thì hiện tại là mình vẫn còn đang trau dồi và học hỏi thêm nhiều cái kiến thức về dòng xe này, cho nên là mình chưa có sẵn sàng để mà thực hiện một cái video review về xe Simpson ha. Thì mình cũng sẽ làm video này sớm thôi, các bạn nhớ đón xem ha. Tiếp theo là một câu hỏi của chú Văn Sĩ Lê. Xe của cháu hiện tại là hơi có mấy vậy, cảm giác chạy như thế nào? Thì con chào chú Văn Sĩ Lê ha. Thì hiện tại là xe của con hiện tại là đã lên hơi 65 phân khối rồi. Thì cái trải nghiệm của con là nó có bốc hơn so với lại hơi 50 phân khối. Thì cái gia tốc như cái nước đề ba của nó thì sẽ nhỉnh hơn một chút. Bên cạnh đó thì trong quá trình mà chạy xe thì mình leo cầu leo dốc cũng dễ dàng hơn. Đó là cái trải nghiệm thực tế của con. Cảm ơn chú đã hỏi câu hỏi này nha. Ok, câu hỏi tiếp theo đến từ một người bạn người Đức luôn. His name is Der Eva Master. Hallo Hưng, würdest du dir eine zweite Simpson kaufen, wenn es möglich wäre? It means, would you buy a second Simpson if it was possible? Yeah, okay. Thank you for asking me this question. Okay, I used to plan to buy a second Simpson so that when the German they travel to Saigon, they can ride the Simpson around the city with me. However, to do that, I need to work more and get more money. But you see, the pandemic is broken all of my plans. Yeah, too sad.
but I will do it in the future. Yeah. Ok, câu hỏi tiếp theo cũng đến từ một người bạn Đức luôn. Đó là his name is Balthasar Schäfer. Hallo Hưng, warum hast du nicht die Ersatzteile eingebaut, die dir die Täuschen gegeben haben? Ich meine, hello Hưng, why didn't you install the spare part that the German sent you? Yeah, okay, Balthasar, thank you for asking me about this. Yeah, okay, Balthasar. The reason is, first of all, my Simpson is in the good shape right now. So if you watch my video on my YouTube, you will see in the recent videos I installed only the necessary spare parts for my Simpson, and the other spare parts I will use them for backup when my Simpson broken in the future. And the second, the fact that I have not installed fully all the spare parts yet, because it concerns a sensitive issue that I cannot say here, because it's related to the Vietnamese traffic lawyer. I also explained it by sending the letter for Simpson 4.0 and Alexander Zummer. They know the reason clearly. Rồi câu hỏi tiếp theo là của bạn Thế Hiển Nguyễn ha. Kể về trải nghiệm chạy Simpson ở Sài Gòn của bạn đi Hưng. Thì đây là một cái câu hỏi cũng khá là hay ha. Ok, thì theo cái trải nghiệm chạy Simpson ở Sài Gòn mình á, là vừa thú vị mà cũng vừa mạo hiểm luôn. Thú vị là điểm nào? Thú vị là khi mà bạn chạy Simpson ở Sài Gòn á, bạn sẽ được rất là nhiều ánh mắt quan tâm đến bạn. Tại vì trong Simpson nó rất là khá là lạ lẫm ở đây ha. Còn cái mà mạo hiểm ở đây á, là chạy xe ở Sài Gòn thì bạn cũng biết cái mật độ mà giao thông nó rất là đông đúc. Chạy Simpson ở Sài Gòn nó thứ nhất là khói rất là nhiều nè, nhiều người phàn nàn nè. Cái thứ hai đó là nếu các bạn không chuẩn bị kỹ và không có những cái kiến thức nhất định về sửa xe Simpson á, thì sẽ rất là dễ gặp những cái trường hợp ví dụ như xe bị chết máy trên đường nè. Đó, cho nên mình gọi đó là mạo hiểm. Ok, cảm ơn bạn Thế Hiển Nguyễn đã hỏi câu hỏi này nha. Ok, câu hỏi tiếp theo là của một người nước ngoài luôn, Edward Jones. His question is, hello, we have two Dynon Simpson becoming. It means, how did you have your Simpson? Yeah. Okay, Edward Jones, I will answer your question. Yeah, actually, I bought my Simpson from a Northern Vietnamese man in Hanoi 2 years ago. Yeah, that's it. Ok, câu hỏi tiếp theo là từ một fan hâm mộ nữ, tức là Lena Whipper. I want to see your cameraman. What? Okay, Lena. My cameraman is taking the camera, so just say hi, cameraman. Okay, thank you. Rồi, câu hỏi tiếp theo là đến từ một nick có tên là Quê Hương Định Hóa. Là bây giờ dọn một con xe như bạn thì hết bao nhiêu tiền ạ? Rồi, mình chào bạn Quê Hương Định Hóa ha. Định Hóa là ở Thái Nguyên, có chè Thái đó. Đó, thì bây giờ mình sẽ xin trả lời câu hỏi của bạn ha. Thì để dọn một con xe Simpson thì nó tùy vào cái điều kiện tài chính cũng như là cái sở thích của mỗi người, cho nên là không thể nào mà định giá được các bạn. Ví dụ như bạn muốn dọn một chiếc xe mà tận dụng lại những cái đồ trên xe đó thì cái giá của nó sẽ rẻ hơn. Còn nếu mà bạn dọn một chiếc xe với những cái món đồ Đức hoàn toàn mới thì giá sẽ cao hơn. Và hoặc là để dọn một chiếc xe mà sử dụng những món đồ Đức mà zin xưa nữa thì cái giá là cực kỳ khủng khiếp luôn. Đó, thì đó là tùy vào cái khả năng tài chính, những cái sở thích của mỗi người. Rồi, cảm ơn bạn Quê Hương Định Hóa ha. Rồi, tiếp đến là lại một người nước ngoài nữa, đó là Roland Simpson S53. Rồi, câu hỏi: How did you have your Simpson in Sài Gòn? The same question with Edward Show.
Okay, I will answer your question. As I said, I bought my Simpson from a man in the north of Vietnam, in Hà Nội, 2 years ago. Yeah. Rồi lại một câu hỏi nữa đến từ bạn Văn Lâm Đặng. Review Simpson đi anh. Thì nãy mình cũng có trả lời cho bạn kia là hiện tại thì xe Simpson của mình thì nó chưa hoàn thiện, cũng như là mình chưa có đảm bảo được cái số lượng kiến thức về các cái dòng xe Simpson này, cho nên mình chưa có sẵn sàng để thực hiện video review ha. Nhưng mà mình sẽ làm sớm thôi, thì mong bạn sẽ tiếp tục đón xem nha. Rồi tiếp theo là đến từ nick Tùng Nguyễn đi, chắc là bạn này tên Tùng. Thì bạn ấy hỏi là bạn có bán phụ tùng không? Chào bạn Tùng Nguyễn ha. Thì mình thì chỉ là một người chơi xe Simpson thôi. Mình làm video clip để truyền cái cảm hứng đến cho những anh em chơi dòng xe này, chứ còn mình thì không phải là dân buôn gì hết, cho nên mình không có bán phụ tùng ha bạn. Cảm ơn bạn đã hỏi. Rồi một fan cứng đó là chú Đăng Lưu Phan. Xe của cháu chính xác là đời nào vậy? Con chào chú Đăng Lưu Phan ha. Thì xe của con hiện tại chính xác của nó là Simpson 1989 ha chú. Đây. Rồi, cảm ơn chú đã hỏi con nha, chú nhớ giữ gìn sức khỏe nha chú. Rồi, câu hỏi tiếp theo là đến từ một bạn nước ngoài, James Williams. How can you ride your Simpson in that traffic? Unbelievable. Okay, James, I will answer your question. I know the traffic in Vietnam is a challenge for the foreigners, but it is very normal for me. Maybe in the future you should come to Saigon and experience the traffic here. I'm sure that it will be interesting. Rồi ok, câu hỏi cuối cùng, the last question from Anifrid Schneider. Yeah, sorry if I call your name in the wrong way. His question is Simpson popular in Vietnam, Hưng? Yeah, this is the ninth question. Yeah, I will answer your question. Actually, Simpson is very popular in the north of Vietnam. Yeah, you know what? Because in the past, in 1980s, many northern Vietnamese people, they came to eastern Germany, and they worked in many factories there. So they bought the Simpson in eastern Germany. And then when they came back to the north of Vietnam, they also brought Simpson with them. So that's why today the Simpson is very popular in the north of Vietnam. But I am living in Saigon, the south of Vietnam, and the Simpson is still trend here. So this is difficult to me when my Simpson broke down, because I don't have enough the spare part to fit it. Yeah, that is the reason. Okay, thank you for your question. Rồi ok các bạn, vậy là mình đã vừa kết thúc phần question and answer. Sắp tới mình cũng sẽ thực hiện cái chủ đề này nhiều để các bạn có thêm những cái thắc mắc nào bạn muốn hỏi thì bạn có thể hỏi mình, và mình sẽ cố gắng mình giải đáp trong cái phạm vi khả năng của mình. Rồi thì mình cũng rất là mong các bạn sẽ tiếp tục đồng hành, follow và subscribe channel của mình ha, để mình có thêm nhiều động lực ra thêm nhiều video hay hơn. Thì các bạn nhớ giữ gìn sức khỏe trong khoảng thời gian này nha. Ok, bây giờ chúng ta sẽ kết thúc video bằng một màn khởi động xe. Ok, let's go.